Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu với các bạn về các cái primitive data types trong Java, những kiểu dữ liệu đơn giản nhất trong mọi ngôn ngữ lập trình nói chung và Java nói riêng. Thì trong Java chúng ta có 8 cái primitive data types bao gồm char, byte, short, int, long, float, double và boolean. Đây là danh sách tóm tắt 8 cái kiểu dữ liệu primary type và khoảng giá trị của chúng. Ví dụ ở đây như các bạn thấy, byte nó sẽ có giá trị trong cái khoảng từ âm 128 tới 127. Short thì nó lớn hơn, nó sẽ có khoảng giá trị từ âm 32.768 tới 32.767. In thì nó lớn hơn nữa, từ trừ 2 mũ 31 cho tới 2 mũ 31 trừ 1. Long thì nó sẽ có khoảng giá trị lớn hơn cả in. Các cái kiểu dữ liệu như byte, short, int, long nó được dùng để biểu diễn các cái số nguyên các bạn nhé. Data type char thì được dùng để biểu diễn các ký tự. Float và double data type thì chúng được dùng để biểu diễn các số thập phân. Nó sử dụng cái chuẩn quốc tế là IEEE 754 để mà biểu diễn các cái số thập phân này trong máy tính. Boolean data type thì nó chỉ có hai cái giá trị là true hoặc là false các bạn nhé. Trong video này thì mình sẽ nói chi tiết hơn về các cái primitive data type là byte, short, int, long và char. Ba cái data type float, double hoặc là boolean thì mình sẽ nói trong video sau nha các bạn. Byte là một cái kiểu dữ liệu có kích thước là 8 bit với cái khoảng giá trị là từ trừ 128 cho tới 127. Ví dụ các bạn có thể khai báo một cái biến byte như sau. In nó ra, các bạn chưa thấy kết quả. Các bạn không thể khai báo giá trị của nó lớn hơn 127. Ví dụ như các bạn sẽ thấy IDE nó sẽ báo lỗi liền. Short data type thì nó có kích thước lớn hơn byte, nó có kích thước là 16 bit với cái khoảng giá trị là từ trừ 32.768 cho tới 32.767. Các bạn cũng có thể khai báo một cái biến short như sau. Thì ví dụ này các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Các bạn cũng không thể khai báo cái giá trị cho một biến short nhỏ hơn âm 32.768. Các bạn sẽ thấy compiler nó báo lỗi ngay. In data type thì nó có kích thước là 32 bit với khoảng giá trị là từ trừ 2 mũ 31 cho tới 2 mũ 31 trừ 1. Cái khoảng giá trị này thì nó lớn hơn nhiều so với byte và short data type đó các bạn. Các bạn cũng có thể khai báo một biến in như sau. Chạy ví dụ này thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Long data type thì nó sẽ có kích thước và khoảng giá trị lớn hơn rất nhiều so với in hay là byte hay là short. Kích thước của nó sẽ là 64 bit và khoảng giá trị nó sẽ là từ trừ 2 mũ 63 cho tới 2 mũ 63 trừ 1. Này là một khoảng giá trị rất lớn phải không các bạn? Các bạn cũng có thể khai báo một cái biến long như sau. Chạy ví dụ thì các bạn cũng sẽ thấy kết quả tương tự. Sau đây là một số notes dành cho các biến có kiểu dữ liệu primary là byte, short, int và long các bạn nhé. Đầu tiên thì Java cho phép chúng ta có thể biểu diễn các cái biến này trong hệ thập phân, hệ nhị phân, hệ 8 và hệ 16. Nói về hệ thập phân thì đó là những số chúng ta dùng hàng ngày. Ví dụ như các bạn có một cái số là 129 thì chúng ta có thể sử dụng hệ thập phân như bình thường để biểu diễn cái số này. Các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Đối với hệ nhị phân hay còn gọi là hệ cơ số 2, nó là một cái hệ thống đếm chỉ dùng hai ký tự là 0 và 1 để biểu diễn mọi cái giá trị số. Đối với cái hệ này thì các bạn có thể khai báo biến bắt đầu bằng 0B hoặc là 0B viết hoa. Ví dụ mình có thể biểu diễn cái số 129 sử dụng hệ nhị phân như sau. 0B 1 000 0001. Chạy ví dụ này thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Đó, nó cũng biểu diễn cho số 129. Đối với hệ 8 hay còn gọi là hệ bát phân hoặc là hệ cơ số 8 thì nó là một cái hệ đếm dùng 8 ký tự từ 0 đến 7 để biểu diễn cho các con số. Đối với hệ này thì các biến sẽ được khai báo bắt đầu bằng số 0. Ví dụ mình có thể định nghĩa cái biến có giá trị 129 sử dụng hệ 8 như sau. Bắt đầu là 0, sau đó sẽ là 201. Chạy ví dụ này các bạn cũng sẽ thấy kết quả tương tự.
Đối với hệ 16 hay còn gọi là hệ thập lục phân, nó là một cái hệ đếm dùng 16 ký tự gồm các chữ số từ 0 đến 9 và các chữ cái từ A viết hoa đến F viết hoa để biểu diễn cho các con số. Đối với hệ này thì các bạn sẽ khai báo biến bắt đầu bằng 0x viết thường hoặc là 0x viết hoa. Ví dụ như cho số 129 thì các bạn có thể định nghĩa sử dụng hệ 16 như sau: 0x81. Chạy ví dụ này các bạn sẽ thấy kết quả tương tự. Các ghi chú tiếp theo mà mình muốn đề cập ở đây nó là từ Java 7 các bạn có thể sử dụng dấu gạch dưới giữa các cái số để khai báo các biến có giá trị lớn, giúp chúng ta có thể dễ đọc các con số này hơn. Ví dụ mình định nghĩa một con số là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 thì mình có thể sử dụng cái dấu gạch dưới để khai báo cái số này. Như bạn thấy như này. Việc khai báo này thì rõ ràng các bạn thấy chúng ta sẽ dễ dàng đọc cái con số này hơn. Các bạn có thể sử dụng cái dấu gạch dưới để khai báo biến với những cái nguyên tắc sau. Đầu tiên đó là chúng ta không thể khai báo dấu gạch dưới ở đầu hoặc là ở cuối của một số. Ví dụ như các bạn khai báo như này, nó sẽ bị lỗi. Hoặc là các bạn khai báo ở cuối thì nó cũng sẽ bị lỗi. Nếu các bạn khai báo biến này là long thì các bạn không thể đặt cái dấu gạch dưới trước chữ L. Ví dụ như này, IDE nó sẽ báo lỗi ngay. Đối với các cái hệ nhị phân hoặc là hệ 16 thì các bạn không thể đặt cái dấu gạch dưới ngay sau cái ký tự là 0B hay là 0X. Quay trở lại với cái định nghĩa cái số 129 sử dụng hệ nhị phân là 0B1000001 thì các bạn không thể đặt cái dấu gạch dưới ngay sau cái ký tự là 0B. Ví dụ như này, Java nó sẽ báo lỗi ngay. Nếu là hệ 16 bắt đầu với 0x81 thì các bạn cũng không thể đặt cái dấu gạch dưới ngay sau cái từ 0x. Ví dụ như này, Java nó sẽ báo lỗi ngay. Nếu các bạn khai báo cái số 129 dưới dạng hệ 8 bắt đầu với số 0 thì các bạn có thể đặt cái dấu gạch dưới ngay sau số 0. Cái khai báo này là hợp lệ các bạn nhé. Tiếp theo sẽ là kiểu dữ liệu mệnh định của một cái số nguyên, nó sẽ là in các bạn nhé. Ví dụ như khi các bạn định nghĩa cái biến A này với giá trị là 1000 thì cái số 1000 này kiểu dữ liệu của nó sẽ là in. Nhưng do cái cơ chế tự động của Java thì kiểu dữ liệu in này nó sẽ được chuyển đổi qua long, cho phép chúng ta có thể khai báo như này. Để chỉ định cái biến A là kiểu long thì các bạn có thể thêm chữ L thường hoặc là L viết hoa sau cái số này. Ví dụ như vậy. Java nó cho phép tự động chuyển đổi biến giữa các cái kiểu dữ liệu primitive như sau. Chúng ta có thể chuyển đổi từ byte qua short, in, long, float hoặc là double. Từ short qua in, long, float hoặc là double. Tương tự như các bạn thấy ở đây. Ví dụ như mình định nghĩa một cái biến byte với giá trị là 100 thì các bạn cũng có thể định nghĩa một cái biến short từ cái biến A này. Java nó sẽ tự động nó chuyển đổi cái byte qua short. Chạy ví dụ này các bạn sẽ kết quả như sau. Hoặc là các bạn có thể định nghĩa cái biến B này với kiểu dữ liệu là double thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Java nó tự động nó chuyển đổi mà không có bất kỳ lỗi gì. Trong một số cái trường hợp thì cái việc chuyển đổi này nó sẽ không đảm bảo là giá trị sau khi chuyển đổi sẽ giữ nguyên nha các bạn. Một cái ví dụ mà các bạn sẽ thường thấy nếu tìm hiểu về vấn đề này là chúng ta khai báo một cái biến in với giá trị là 16.777.217. Khi các bạn chuyển đổi cái biến in này qua float và khi in ra thì các bạn cast nó về cái biến in thì khi chạy ví dụ này các bạn sẽ thấy nó có sự khác biệt. Giá trị đầu tiên cho cái biến A nó là 16.777.217 nhưng mà khi Java nó chuyển đổi qua float và chúng ta cast nó lại kiểu in thì kết quả nó sẽ bị hụt một đơn vị, nó là 16.777.216. Thì các bạn nên lưu ý một số cái trường hợp như này. Khi các bạn tính toán các số nguyên kiểu byte hoặc là short thì Java nó sẽ tự động chuyển đổi các biến này lên thành kiểu in trước, sau đó thì mới thực hiện cái việc tính toán. Ví dụ như mình có hai cái biến byte là A bằng 10 và B bằng 20 thì khi các bạn cộng hai cái biến này thì các bạn sẽ thấy IDE nó báo lỗi ngay, bởi vì Java nó sẽ tự động chuyển đổi cái giá trị 10 hoặc là 20 qua in, sau đó mới thực hiện việc tính toán.
Nhưng mà ở đây chúng ta đang định nghĩa kiểu dữ liệu của cái result là byte. Đến bây giờ các bạn đổi qua int thì nó sẽ combine được. Java nó định nghĩa một cái giá trị maximum là integer.max value. Nếu bây giờ mà các bạn cộng 1 vào cái biến a này thì các bạn sẽ thấy Java nó sẽ không có báo lỗi. Khi mà chạy thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Này là một cái điểm mà các bạn cần lưu ý các bạn nhé. Khi các bạn khai báo một cái biến instant hoặc là một cái biến static, nếu các bạn không gán giá trị cho nó thì default giá trị nó sẽ là 0 các bạn nhé. Ví dụ như các bạn định nghĩa một thuộc tính cho cái class student là int a, thì khi các bạn khởi tạo cái đối tượng cho class student này và gọi tới cái thuộc tính age thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Đó, giá trị mặc định nó sẽ là 0. Tương tự nếu chúng ta định nghĩa cái biến này là static và gọi tới cái biến static này thì các bạn cũng sẽ thấy kết quả tương tự 0. Đối với các cái biến local, ví dụ như int a, thì bắt buộc các bạn phải định nghĩa cái giá trị cho cái biến này trước khi sử dụng nó các bạn nhé, chứ không thì compiler nó sẽ báo lỗi ngay. Bây giờ chúng ta sẽ nói về kiểu dữ liệu cha các bạn nhé. Thì một biến kiểu dữ liệu cha trong Java nó là một cái số nguyên không dấu 16 bit biểu diễn cho một cái UTF-16 code unit của bản mã Unicode. Các bạn có thể khai báo một cái biến cha như sau. Ví dụ cha a bằng a. Giá trị của một cái biến cha nó sẽ nằm trong một cái dấu nháy đơn. Nếu các bạn sử dụng dấu nháy kép như khai báo cái biến string thì sẽ bị lỗi compile ngay. Bởi vì kiểu dữ liệu cha nó là một cái số nguyên không dấu nên các bạn cũng có thể sử dụng một cái số để định nghĩa cho biến cha. Ví dụ như số 65. Thì số 65 này nó sẽ đại diện cho ký tự A trong bản mã Unicode các bạn nhé. Nói thêm về bản mã Unicode thì nó là một cái universal character, cho phép các cái máy tính nó có thể hiển thị tất cả các ký tự từ tất cả các ngôn ngữ trên thế giới. Chúng ta còn có cái bản mã là ASCII, viết tắt của từ American Standard Code for Information Interchange. Đối với cái ký tự A trong ví dụ của chúng ta thì trong bản mã ASCII thì các bạn sẽ thấy ký tự A nó sẽ có cái giá trị là 65. Trong cái bản mã Unicode thì các bạn cũng sẽ thấy nó có cái giá trị là 65. Trong bản mã Unicode thì cái ký tự A với giá trị 65 nó sẽ có cái code unit là 0041 các bạn nhé. Một cái biến cha trong Java thì nó sẽ có cái khoảng giá trị là từ 0 cho tới 65.535, tương ứng với cái code unit trong bản mã Unicode là từ 0000 cho tới FFFF. Vì một số cái ký tự trong bản mã Unicode cần hai cái code unit nên sử dụng biến cha thì chúng ta sẽ không có thể định nghĩa tất cả các ký tự trong bản mã Unicode các bạn nhé. Như mình đã nói ở trên thì giá trị của biến cha nó sẽ là một số nguyên không dấu, nó là một số dương. Nên nếu bây giờ các bạn gán cho nó một số âm, ví dụ như là âm 65 đi, thì IDE nó sẽ báo lỗi ngay. Nhưng nếu bây giờ các bạn cast cái giá trị này bạn kiểu dữ liệu cha thì IDE nó sẽ không báo lỗi compile. Nhưng nếu mà các bạn chạy cái ví dụ này thì các bạn sẽ luôn thấy kết quả như này. Nguyên nhân là vì cái số 65 này nó ở 32 bit. Khi chúng ta cast về kiểu dữ liệu cha nó sẽ cast về cái 16 bit, sẽ là các code point là 65471. Code point này nó chưa được gắn cho ký tự nào cả trong bản mã Unicode nên Java nó sẽ in ra một cái ký tự thay thế. Ở đây là cái ký tự như thế này các bạn nhé. Như vậy là trong video này mình đã giới thiệu với các bạn 5 cái kiểu dữ liệu parameter trong Java là byte, short, int, long và cha, và một số cái điểm lưu ý khi các bạn làm việc với các kiểu dữ liệu này. Chúng ta sẽ tìm hiểu các cái kiểu dữ liệu parameter còn lại như float, double hoặc là boolean trong video sau các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Tạm biệt các bạn.